Tin chính trong tuần từ ngày 4 tháng 4 đến ngày 8 tháng 4 năm 2022. Ngân hàng Thế giới hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm 2022 từ 6,5% xuống còn 5,3%. Bắt Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và 6 đồng phạm với cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thủ tướng yêu cầu cần quyết liệt phòng chống tham nhũng, tiêu cực trong chứng khoán, bất động sản. Tính đến ngày 31 tháng 3, tín dụng tăng trưởng hơn 5%, gấp 2,3 lần so với mức tăng trưởng tín dụng 2% cùng kỳ năm ngoái. Điều này cho thấy nền kinh tế đang phục hồi tích cực. Ngân hàng Nhà nước siết việc cấp tín dụng vào bất động sản và chứng khoán. Kính chào quý nhà đầu tư đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì VN Index tăng nhẹ trong ngày thứ hai đầu tuần và nhìn chung trong xu thế giảm rất là mạnh trong các cái ngày còn lại của tuần. Tổng kết tuần thì VN Index giảm tới 34 điểm, tương đương với mức giảm là 2,27%. Rất là bất ngờ thì trong tuần qua, nhóm dầu khí và tài nguyên như là than thì lại tăng điểm. Dù giá dầu thế giới giảm khá sâu do Mỹ và IEA đều cam kết xả hàng trăm triệu thùng dầu từ quỹ dự trữ chiến lược để bình ổn giá dầu. Nhóm công nghệ với các cổ phiếu đầu tàu là FPT cũng tăng điểm khá là tốt. Ngoài ra thì trong thời điểm mà thị trường gặp nhiều rủi ro thì nhóm cổ phiếu phòng thủ như là dược phẩm thì lại lên ngôi và tăng điểm. Tuy nhiên thì các cổ phiếu mang tính đầu cơ cao như là bất động sản hay nhóm cổ phiếu họ FLC, GEX lại giảm khá mạnh. Điều này cũng khá là dễ hiểu do những thông tin rất là kém tích cực liên quan đến FLC và Tân Hoàng Minh trong tuần vừa qua. Bên cạnh đó thì nhiều cổ phiếu có cơ bản tốt nhưng giá cũng đã tăng quá cao như là họ cảng biển, vận tải biển, thủy sản, phân bón cũng giảm khá mạnh trong tuần qua. Và cuối cùng là nhóm chứng khoán cũng giảm mạnh do Ngân hàng Nhà nước siết chặt việc cấp tín dụng vào bất động sản và chứng khoán. Thanh khoản tuần qua giảm nhẹ 2,2% so với tuần trước đó, tuy nhiên lại khá phân hóa, tăng mạnh ở nhóm ngân hàng nhưng lại giảm rất là mạnh ở nhóm thép, than, dầu khí và hàng tiêu dùng. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là trong tuần này khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Trong tuần này thì khối ngoại vẫn tiếp tục bán dòng với giá trị bán tương đối là nhẹ là 220 tỷ. Các mã được mua nhiều là Vinamilk, DGC, Novaland và Đất Xanh. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là Hòa Phát, Vinhome, quỹ ETF VN30 và VIX. Lãi suất và tỷ giá tuần qua thì đều tăng. Cụ thể là lãi suất liên ngân hàng tăng 7 điểm cơ bản lên mức là 2,1% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng mạnh tới 59 điểm cơ bản lên mức là 2,3% một năm. Như vậy thì có thể thấy lãi suất trái phiếu chính phủ thì đã thiết lập một mức cao mới, cho thấy nhu cầu vốn và đầu tư thì đang khá là mạnh mẽ. Tỷ giá tăng 30 đồng lên mức là 22.700 đồng và 23.010 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán không ạ thưa anh? Tuần này thì sẽ là tâm điểm của cái mùa báo cáo tài chính quý 1. Nhiều công ty đã bắt đầu đưa ra báo cáo tài chính quý 1 rồi, hoặc ít nhất thì họ cũng đưa ra các cái kết quả sơ bộ cho kết quả kinh doanh quý 1. Chúng tôi một lần nữa muốn nhấn mạnh cái tầm vai trò quan trọng của báo cáo tài chính quý 1 trong cả năm, bởi vì nó sẽ phần nào ảnh hưởng đến đánh giá của nhà đầu tư về việc doanh nghiệp có thể hoàn thành, không hoàn thành hoặc là hoàn thành vượt kế hoạch các cái kế hoạch kinh doanh đề ra cho năm 2022. Dạ vâng, vậy không biết là anh có nhận định và khuyến nghị gì về thị trường chứng khoán ở thời điểm hiện tại không ạ? Theo đánh giá của cá nhân mình thì thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại thì vẫn như vậy thôi. Trong khoảng tầm gần 6 tháng qua thì VN Index vẫn đang đi ngang trong cái biên độ là từ 1.440 điểm đến mức là 1.520 điểm. Và chưa thấy có bất cứ tín hiệu nào có thể vượt lên được cái vùng kháng cự 1.520 điểm này. Về mặt vĩ mô thì như bản tin tuần trước chúng tôi có trình bày, tăng trưởng GDP quý 1 là 5,03%, có thể nói là hơi thấp và chưa đạt được cái kỳ vọng đề ra. Và do đó thì cái khả năng hoàn thành mục tiêu tăng trưởng GDP 6,5% trong năm nay là rất khó khăn. Lạm phát thì đang tăng cao, do đó sẽ tạo ra rất nhiều áp lực lên chính sách tiền tệ và lãi suất trong thời gian tới. Chỉ số PMI tháng 3 thì đã bắt đầu suy giảm sau khi mà tăng liên tục trong 5 tháng liên tiếp. Tổng mức bán lẻ hàng hóa quý 1 năm 2022 tuy đã có sự hồi phục nhưng cái tốc độ tăng trưởng vẫn còn ở mức rất là thấp, chỉ tăng có 0,4% so với cùng kỳ thôi. Bên cạnh đó thì còn rất nhiều những cái yếu tố bất lợi như là bắt chủ tịch của tập đoàn FLC và Tân Hoàng Minh
kỷ luật nhiều lãnh đạo cao cấp của Ủy ban chứng khoán, HOSE và HNX, và gần đây nhất là Ngân hàng Nhà nước yêu cầu siết chặt tín dụng vào lĩnh vực bất động sản và chứng khoán, cũng khiến cho nhiều nhà đầu tư và nhiều nhà tạo lập cảm thấy lo lắng và bất an. Do đó thì chúng tôi đánh giá rằng cái xác suất để VN Index có thể vượt lên hẳn khỏi cái vùng đi ngang hiện tại, tức là vượt lên khỏi vùng 1.520 điểm là không cao. Tất nhiên là nói như vậy không có nghĩa rằng chúng tôi đánh giá là thị trường sẽ giảm mạnh trong thời gian tới. Đấy, lý do là bởi vì thị trường vẫn còn nhiều các cái thông tin tích cực. Ví dụ như là thứ nhất là số lượng nhà đầu tư cá nhân mở mới trong nhiều tháng qua vẫn luôn duy trì ở cái mức là cao kỷ lục. Do đó thì tín dụng vào thị trường chứng khoán vẫn là tương đối tốt. Và thứ hai là tăng trưởng tín dụng của toàn nền kinh tế vẫn đang rất là cao để thúc đẩy tối đa cho tăng trưởng của nền kinh tế. Do đó thì dòng tiền vào thị trường chứng khoán vẫn sẽ tương đối tốt. Và thứ hai là tăng trưởng tín dụng hiện tại vẫn đang ở mức rất là cao để hỗ trợ tối đa cho tăng trưởng của toàn nền kinh tế. Tóm lại thì chúng tôi nghĩ rằng trong thời gian tới thì thị trường vẫn cứ đi ngang thôi, quanh quẩn trong cái vùng khoảng tầm từ 1.440 điểm đến 1.520 điểm. Như vậy thì chúng ta cứ canh mua khi mà cổ phiếu của chúng ta yêu thích, hoặc là thị trường chung giảm về mức giá hợp lý và mua vào và bán ra khi mà thị trường tăng ở một cái vùng cao nào đó thôi. Và hiện tại thì VN Index cũng đang ở cái vùng khá là hợp lý, quanh 1.480 điểm rồi. Thì tất nhiên là VN Index vẫn còn có thể giảm thêm một chút nữa về ngưỡng khoảng 1.450 đến 1.470 điểm. Tuy nhiên thì theo chúng tôi, nhà đầu tư có thể chia tiền thành các cái phần nhỏ và canh mua dần vào được rồi. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.